Nếu một buổi sáng bạn thức dậy, bật tivi và hình ảnh đầu tiên là một người mẹ ôm con khóc thét giữa khói lửa, trong khi nền trời đỏ rực rơi xuống những mảnh vỡ của trái đất, bạn sẽ nghĩ gì? Chiến tranh đã thật sự bắt đầu, hay đó chỉ là một cơn ác mộng? Nhưng điều kinh hoàng nhất là sẽ không có tiếng còi báo động nào. Không có thông báo chính thức, không có dòng tin thế chiến thứ 3 khởi sự từ hôm nay. Chỉ là một trạm radar ngắt kết nối, một vệ tinh đột ngột tắt sóng, một thành phố chìm trong im lặng. Và rồi, chỉ vài phút sau, tên lửa siêu thanh đã bay qua đầu bạn mà không kịp nghe tiếng rít. Các nhà tiên tri nổi tiếng nhất thế giới đã để lại lời cảnh báo. Khi 3 con rồng trỗi dậy, thế giới sẽ run rẩy. 10 vùng đất sẽ bị xóa tên mà không ai kịp hiểu tại sao. Những lời tiên tri ấy tưởng chừng mơ hồ, nhưng lại đang trùng khớp một cách kỳ lạ với thực tế hiện nay. AI được vũ khí hóa, vệ tinh trở thành công cụ nhắm mục tiêu. Và các quốc gia đang âm thầm đặt quân bài cuối cùng lên bàn cờ chiến lược. Câu hỏi là, 10 quốc gia nào sẽ bị hủy diệt đầu tiên nếu Thế chiến 3 thật sự xảy ra? Và liệu Việt Nam có nằm trong số đó? Danh sách sau đây không chỉ là giả thuyết, mà là kết quả của phân tích chiến lược quân sự, vị trí địa lý, lịch sử can thiệp và các tín hiệu địa chính trị đang ngày càng rõ rệt. Nếu bạn là người tin rằng mình cần chuẩn bị trước khi quá muộn, hãy theo dõi đến cuối video này. Vì chiến tranh hiện đại không bắt đầu bằng tiếng súng, mà bắt đầu từ im lặng. Khi chiến tranh nổ ra, nó sẽ không đến từ nơi bạn nghĩ. Không phải Kyiv, không phải Washington, không phải Bắc Kinh, mà là Warsaw, thành phố của những phiên chợ sáng, những quán cà phê bên vỉa hè và những chiếc radar đang quay đều như thể mọi thứ vẫn còn bình yên. Chính xác là tại đây, nơi NATO đặt niềm tin như một bức tường chắn đầu sóng, lại là điểm yếu dễ vỡ nhất. Và nếu bạn cho rằng liên minh quân sự mạnh nhất thế giới có thể ngăn chặn điều đó, hãy nghe cho kỹ điều này. Theo báo cáo nội bộ của GAN Corporation, nếu Nga thực sự muốn tấn công Ba Lan, họ không cần một cuộc xâm lược kéo dài hàng tháng như ở Ukraine. Họ chỉ cần 60 phút, 1 giờ đồng hồ. Chỉ bằng thời gian bạn xem xong video này, Warsaw có thể đã biến mất khỏi bản đồ tác chiến. Lý do, Ba Lan nằm ngay sát Kaliningrad, vùng đất Nga tách biệt giữa lòng châu Âu, nơi được ví như một tàu sân bay bất động. Từ đó, chỉ cần bấm nút, tên lửa Iskander có thể vượt qua thủ đô Ba Lan trong vòng 90 giây. Và bạn biết điều gì nghịch lý không? Hệ thống phòng thủ Patriot mà Mỹ triển khai tại Ba Lan không thể ngăn được tên lửa siêu thanh. Một đòn tấn công phủ đầu bằng vũ khí hạt nhân chiến thuật tầm ngắn có thể khiến mọi tuyến liên lạc tê liệt trước khi bất kỳ ai kịp phản ứng. Nghĩa là chiến tranh sẽ không đến gần Ba Lan, nó sẽ bắt đầu từ Ba Lan. Nhưng đó không phải là điều tồi tệ nhất. Tồi tệ nhất là sự ngây thơ tập thể. Hàng triệu người dân vẫn tin vào những khẩu hiệu như NATO sẽ bảo vệ, chúng ta là thành viên EU, hay thậm chí là chúng ta ở sát Mỹ, không ai dám động đến. Và chính niềm tin đó khiến họ trở thành mục tiêu hoàn hảo nhất. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trong khu phố cổ Krakow. Người ta đang cười, đang uống bia, đang nghe một bản nhạc da nhẹ buổi chiều. Và cùng lúc đó, trên cao, một vệ tinh đang gửi tín hiệu khóa mục tiêu, định vị các điểm chỉ huy, cơ sở hạ tầng và những cánh cửa mở dễ bị xuyên thủng nhất của NATO. Một nhà phân tích từ CSIS, Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế, đã từng viết, nếu NATO là một chiếc khiên, thì Ba Lan chính là tay cầm, gáy tay cầm, chiếc khiên trở thành vô dụng. Và bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Nếu Ba Lan bị tấn công đầu tiên, NATO bắt buộc phải phản ứng trong 5 đến 10 phút đầu tiên. Nhưng ai sẽ ra lệnh? Tổng thống Mỹ đang họp, Thủ tướng Đức đang ngủ, hay các thành viên đang chờ thỏa thuận chính trị? Chỉ cần vài phút trì hoãn là đủ để châu Âu chìm trong hỗn loạn. Từ một cánh cửa chiến lược, Ba Lan có thể trở thành kẽ nứt vỡ đầu tiên, khiến cả hệ thống sụp đổ dây chuyền. Và rồi, câu hỏi không còn là ai tấn công ai, mà là chúng ta đã bỏ qua bao nhiêu dấu hiệu cảnh báo chỉ vì tin rằng mình đang ở bên an toàn. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này, bởi họ nghĩ chiến tranh chỉ xảy ra ở nơi xa xôi, nhưng không biết rằng ngay dưới chân mình, mặt đất đã bắt đầu rung lên. Từ Ba Lan, nơi được xem là cửa ngõ NATO, chúng ta tiến về một vùng đất khác, nơi tưởng chừng yên bình nhưng thực ra ngọn lửa đã âm ỉ cháy từ rất lâu.
Bạn có biết, một trong những quốc gia bị phá hủy nhiều nhất trong thập kỷ qua, lại đang giữ trên tay mạch máu hậu cần của cả châu Âu. Và điều nghịch lý là, càng tan nát, nó lại càng trở thành tâm điểm sống còn của cả khối NATO. Chiến tranh tại Ukraine đã kéo dài hơn 2 năm. Hơn 10 triệu người ly tán, nhiều thành phố chỉ còn là đống gạch vụn. Nhưng giữa khói lửa và đổ nát ấy, vẫn còn những tuyến đường sắt, vẫn còn những đoàn tàu, vẫn còn những chuyến hàng chở vũ khí, nhiên liệu, lương thực chạy xuyên qua các nhà ga như Lviv, Dnipro và Odessa. Và chính điều đó mới là ngòi nổ tiếp theo. Odessa, cảng biển quan trọng nhất của Ukraine, là cửa ngõ ra Biển Đen, là phiếu trung chuyển lương thực cho hàng chục quốc gia đang đói ăn tại châu Phi và Trung Đông. Nếu Odessa bị đánh sập, nạn đói lan rộng không còn là kịch bản Hollywood, mà là bản tin ngày mai. Lviv, nhà ga huyết mạch phía tây Ukraine, cách Ba Lan chưa đến 80 km. Từ đây, một quả tên lửa lạc hướng có thể vô tình hoặc cố ý kéo NATO vào cuộc. Còn tuyến đường sắt nối từ Chop đến Zahony, Hungary, qua Slovakia và Romania chính là đường mạch nuôi sống quân kháng chiến Ukraine từ phía sau. Và điều đáng sợ hơn là không ai bảo vệ được những mạch máu ấy. Bởi vì, càng nhận được nhiều vũ khí, Ukraine lại càng trở thành một bia ngắm hợp pháp. Bạn thử nghĩ xem, một quốc gia không phải thành viên NATO, nhưng nhận xe tăng Leopard từ Đức, pháo HIMARS từ Mỹ, máy bay không người lái từ Thổ Nhĩ Kỳ. Với phía Nga, mỗi chuyến tàu hàng ấy là một cái cớ để tấn công. Và bạn sẽ không tin điều gì đang xảy ra sau lớp vỏ viện trợ nhân đạo. Một chỉ huy chiến trường tại Bakhmut từng thừa nhận, chúng tôi nhận được 20 xe tăng, nhưng chỉ 6 cái đến được tiền tuyến, còn lại nổ giữa đường hoặc bị đánh bom đường ray. Bạn nghe đúng rồi đấy. Càng được tiếp viện, họ càng dễ bị theo dấu, bị vẽ bản đồ, bị đẩy vào thế bị động. Vì chiến tranh hiện đại không cần pháo đài. Nó chỉ cần dữ liệu định vị và một khoảnh khắc sơ hở. Nhưng đó chưa phải là tất cả. Điều mà ít ai dám nói ra là việc Ukraine không thực sự nằm trong khối NATO, không phải thành viên EU, không có quyền yêu cầu phản ứng quân sự tức thì, và quan trọng nhất, không có quyền quyết định vận mệnh của chính mình. Họ nằm trong vùng xám, một vùng mờ ảo giữa phương Tây và Nga, nơi mà mọi hứa hẹn đều chỉ là câu chữ, nơi mà mọi sự giúp đỡ đều đi kèm điều kiện. Và bạn biết điều gì thường xảy ra với những quốc gia ở vùng xám? Họ là những quân cờ đầu tiên bị hy sinh khi ván cờ chuyển thế. Vì vậy, nếu bạn thấy một quốc gia đang đổ máu vì chiến tranh, đừng vội nghĩ họ đang được bảo vệ. Có khi, chính vì họ là nút giao, mà họ trở thành điểm đầu tiên bị chặt đứt. Từ câu chuyện của Ukraine, một đốm lửa vẫn đang âm ỉ cháy giữa lòng lục địa, chúng ta lại tiến đến một vùng đất nhỏ bé hơn, tưởng như nằm ngoài bản đồ quyền lực. Nhưng thực chất đang giữ trong tay mồi lửa có thể thiêu rụi cả khu vực. Có một nơi, chỉ dài 65 km. Nhưng nếu nó sụp đổ, toàn bộ cánh đông NATO có thể tê liệt trong vòng chưa đến 6 tiếng. Nơi đó không phải Kyiv, không phải Warsaw, cũng không phải Berlin, mà là một dải đất nhỏ bé nằm giữa Ba Lan và Litva. Người ta gọi nó là Suwalki Gap, cái họng súng địa chính trị, chĩa thẳng vào trái tim của Liên minh châu Âu. Bạn sẽ không tìm thấy nơi này trong các bản tin lớn. Nó quá nhỏ để lọt vào radar của truyền thông toàn cầu, nhưng lại đủ nguy hiểm để biến cả thế giới thành một trận địa hạt nhân chỉ bằng một cú chạm. Suwalki là dải hành lang duy nhất kết nối Ba Lan với 3 quốc gia Baltic, Litva, Latvia và Estonia. Phía tây là Kaliningrad, tổng hành dinh quân sự mạnh nhất của Nga ngoài biên giới, nơi chứa tên lửa Iskander và hệ thống vũ khí hạt nhân. Phía đông là Belarus, đồng minh thân cận của Kremlin, đã cho Nga mượn lãnh thổ để mở mũi tấn công vào Ukraine. Còn ở giữa, chỉ là một con đường hẹp, vài trạm kiểm soát, một số ngôi làng heo hút và những ngọn đồi phủ đầy tuyết. Nếu Nga cắt Suwalki Gap, thì toàn bộ NATO ở vùng Baltic sẽ bị cô lập hoàn toàn. Không tiếp viện, không tiếp tế, không đường thoát. Thật khó tin, phải không? Một điểm chết, chỉ rộng bằng từ Hà Nội ra Phủ Lý, lại có thể quyết định cả vận mệnh châu lục. Thế nhưng, chính nơi ấy lại đang bị bỏ quên. Tôi muốn bạn hình dung một buổi sáng sớm ở vùng giáp biên Litva. Nhiệt độ âm 3 độ, trời mờ sương. Một người phụ nữ trẻ ôm con nhỏ, tay kéo vali,
đứng lặng lẽ giữa nhà ga nhỏ Draskininkay. Cô đang rời đi, không phải vì chiến tranh, mà vì trực giác mách bảo điều gì đó sắp xảy ra. Trong một cuộc phỏng vấn ngắn với đài truyền hình địa phương, cô nói: "Tôi không thấy ai nói gì trên tin tức, nhưng mỗi tuần đều có xe tăng đi qua nhà tôi. Con trai tôi bắt đầu hỏi: Mẹ ơi, đó là súng thật à? Và tôi không còn trả lời được." Ở các thị trấn gần biên giới, số nhà giao bán bất động sản đã tăng gấp đôi trong 6 tháng. Người dân lo lắng. Nhưng thế giới thì đang nhìn về Gaza, về Đài Loan hay về Biển Đông. Không ai nhìn vào Litva. Và đó mới là điều đáng sợ nhất. Thứ nguy hiểm nhất trên đời không phải là chiến tranh, mà là khi mồi lửa nằm ngay trước mắt, nhưng tất cả lại đang quay đi. Chúng ta cứ nghĩ chiến tranh sẽ đến từ một nơi ồn ào, náo loạn. Nhưng không, nó thường bắt đầu từ chính chỗ im lặng nhất. Các nhà chiến lược NATO đã nhiều lần gọi Suwalki là dây kíp nổ của toàn bộ liên minh. Một khi dây kíp bị giật, không ai kịp phản ứng nữa. Tên lửa sẽ được phóng đi từ Kaliningrad. Radar sẽ nhiễu loạn. Mọi tuyến hậu cần bị khóa chặt. Và người đầu tiên chịu đòn sẽ là những người dân Litva không có hầm trú ẩn. Bạn sẽ không tin điều gì xảy ra sau đó. Bởi vì, khi cánh cửa Baltic bị khóa, NATO buộc phải phản ứng. Không còn đường rút lui, không còn vùng xám, không còn thời gian để đàm phán. Một nhà phân tích từ Viện Nghiên cứu Chiến lược Đức đã nói thế này: nếu Suwalki bị đánh chiếm, NATO chỉ có hai lựa chọn, hoặc để mặc Baltic sụp đổ, hoặc phản công toàn diện. Không có lựa chọn thứ ba. Và từ điểm chết nhỏ bé ấy, ván cờ sẽ bị lật ngược. Mọi liên minh sẽ bị thử thách. Mọi lời hứa sẽ phải trả giá bằng máu. Và cả thế giới sẽ phải chọn phe. Từ dây kíp NATO, chúng ta đi về phía Nam, nơi chỉ một tia lửa nhỏ thôi cũng có thể đốt cháy cả một thánh địa hơn 2.000 năm tuổi. Có một quốc gia, nơi mọi quyết định sống còn đều diễn ra trong chưa đầy 15 giây. Nơi mỗi tiếng còi hú không chỉ là báo động, mà là lời nhắc. Nếu ta chậm một nhịp, mọi thứ sẽ hóa cho tàn. Israel, vùng đất thiêng giữa sa mạc khô cằn, và là điểm tụ của thù hận hàng ngàn năm. Từ Gaza ở phía Tây, Syria ở phía Bắc, Hezbollah từ Lebanon, và Iran từ bên kia vịnh Ba Tư. Không một quốc gia nào trên thế giới bị bao vây tứ phía bằng lửa đạn như thế. Nhưng điều đáng sợ không nằm ở số lượng kẻ thù, mà ở chỗ tất cả những kẻ thù đó có thể cùng ra đòn trong cùng một khoảnh khắc. Một cuộc tấn công toàn diện vào Israel không bắt đầu bằng xe tăng hay tên lửa. Nó bắt đầu bằng sự im lặng tuyệt đối. Khi mạng lưới điện bị tắt, tín hiệu GPS bị làm mù, hệ thống chỉ huy Iron Dome bị gây nhiễu. Và chỉ vài giây sau đó, những đàn drone tự sát, pháo phản lực và mã độc mạng sẽ cùng đồng loạt lao tới. Một chuyên gia quốc phòng Israel từng nói trong một buổi họp kín tại Tel Aviv: chúng tôi có thể chặn một tên lửa, 20, thậm chí là 100. Nhưng nếu chúng đến cùng lúc từ 4 hướng, hệ thống phòng thủ sẽ bị quá tải trong chưa đầy 90 giây. Và bạn có biết điều nghịch lý là gì không? Israel nhận viện trợ 38 tỷ đô la mỗi năm từ Mỹ. Số tiền khổng lồ ấy xây dựng nên hệ thống phòng thủ tối tân, huấn luyện quân đội tinh nhuệ, phát triển công nghệ radar AI. Nhưng tất cả điều đó không đảm bảo nổi 10 giây đầu tiên nếu bị đánh phủ đầu. Vì chiến tranh hiện đại không cho bạn thời gian để phản ứng. Nó chỉ cho bạn hai lựa chọn, biết trước hoặc không còn kịp nữa. Vậy nếu Israel nhận thấy rằng không còn đường lui, liệu họ có dám ra tay trước? Câu hỏi này đã được lặng lẽ thảo luận tại một cuộc họp giữa các tướng lĩnh cấp cao. Không ai phát biểu. Không ai phản đối. Chỉ có một câu hỏi được đặt ra giữa không gian đặc quánh. Nếu Israel sử dụng vũ khí hạt nhân trước, thì ai đủ tư cách để phán xét chúng ta? Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Bởi vì, chính sự tồn tại của câu hỏi ấy đã là câu trả lời. Ở một nơi mà lùi lại có nghĩa là bị tiêu diệt, thì tấn công trước không còn là lựa chọn, mà là sinh tồn. Và nếu lằn ranh đỏ bị vượt qua, thì không chỉ Trung Đông, mà cả nhịp đập châu Âu sẽ lệch nhịp theo. Khi Tel Aviv rực lửa, thế giới không chỉ mất đi một quốc gia, mà có thể sẽ mất luôn tiêu chuẩn đạo đức cuối cùng trong chiến tranh hiện đại. Bởi từ lúc ấy, chẳng còn ai dám tin rằng hạt nhân chỉ dùng để răn đe. Mà ngược lại, nó sẽ trở thành thứ vũ khí có thể hợp lý hóa, chỉ bằng một dòng biện minh. Và nếu điều đó xảy ra,
thì thứ cháy đầu tiên không phải là thành phố, mà là mọi niềm tin về trật tự toàn cầu. Nếu bạn từng nghĩ Việt Nam nằm ngoài vùng nguy hiểm, hãy chia sẻ video này để cảnh báo những người thân yêu. Từ đống cho Israel, ánh sáng sẽ bùng lên khắp các điểm còn lại. Nhưng kỳ lạ thay, không nơi nào rực cháy như trái tim đang rạn nứt của châu Âu. Ngày xưa, Đức từng là mảnh đất bị chia cắt. Một nửa thuộc về phương Tây, nửa còn lại thuộc về Liên Xô. Nhưng rồi bức tường Berlin sụp đổ, và cả thế giới bắt đầu tin rằng nơi từng bị chia đôi ấy sẽ trở thành trung tâm ổn định của châu Âu. Quả đúng như vậy, ít nhất là trong 3 thập kỷ qua. Đức trở thành cường quốc kinh tế mạnh nhất EU. Frankfurt là trái tim tài chính, Berlin là thủ đô của lý trí. Và Ramstein, căn cứ không quân nằm gọn giữa nước Đức, trở thành bộ não chiến lược của cả NATO. Nhưng có một điều mà rất ít người để ý. Ramstein chỉ cách Kaliningrad vài phút bay của tên lửa siêu thanh. Và nếu bạn ngồi ở một trạm radar tại Moscow, bạn có thể nhìn thấy tín hiệu phát ra từ đó, như nhìn thấy ánh đèn nhấp nháy trong đêm tối. Vấn đề là, chẳng ai nghĩ rằng một ngày, Đức sẽ bị tấn công. Vì trong đầu họ, Đức là trung tâm, mà trung tâm thì không phải chiến tuyến. Một quốc gia vừa làm ăn với Mỹ, vừa mua năng lượng giá rẻ từ Nga. Chẳng lẽ lại là mục tiêu? Nhưng đây là sai lầm lớn nhất mà một cường quốc có thể mắc phải. Trung tâm, không có chỗ núp. Nếu muốn làm tê liệt NATO mà không cần đổ quân lên đất Mỹ, chỉ cần một đòn thật nhanh, thật mạnh, thật chính xác vào trái tim của khối Đức. Không cần xóa sổ thành phố. Chỉ cần một đợt tấn công mạng quy mô lớn làm sập hệ thống ATM tại Frankfurt. Một cuộc tấn công vào sàn giao dịch chứng khoán. Một tên lửa vào trung tâm dữ liệu của Ngân hàng Trung ương châu Âu. Khi ấy, bạn sẽ không cần nghe tiếng bom nổ. Chỉ cần thấy dòng người xếp hàng trước cây ATM không rút được tiền. Và giá trị đồng euro lao dốc từng giờ. Một người dân tại Bonn từng kể: "Tôi không sợ tên lửa. Tôi chỉ sợ, không biết tiền trong tài khoản có còn giá trị không." Cú twist nằm ở chỗ. Kẻ thù của bạn không cần đè bẹp bạn bằng sức mạnh. Chỉ cần cắt liên lạc giữa đầu và tay. Và để lại bạn trong sự tê liệt hoàn hảo. Đức từng nghĩ rằng mình trung lập trong liên minh. Vừa là trụ cột kinh tế, vừa là cầu nối chính trị, vừa là nơi đặt bộ não chỉ huy quân sự. Nhưng họ quên mất một điều. Trung tâm luôn là điểm dễ bị đánh nhất. Và điều mà ít ai biết là chỉ cần một vụ nổ hoặc một cuộc tấn công mạng tinh vi làm gián đoạn tín hiệu từ Ramstein, toàn bộ NATO sẽ như con rắn không đầu. Không mệnh lệnh, không kết nối, không phản ứng. Những tướng lĩnh Mỹ, Pháp, Anh sẽ phải hỏi nhau qua đường dây vệ tinh: chúng ta đang bị tấn công hay chỉ là lỗi kỹ thuật? Và trong thời gian họ tìm câu trả lời, thế trận đã xoay. Nhiều người mắc sai lầm tại bước này, tưởng rằng Đức an toàn vì có luật pháp, có ngân hàng, có công nghệ cao. Nhưng không hiểu rằng, càng có nhiều thứ để mất, càng dễ bị tước đoạt. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cách chúng ta nhìn về chiến tranh tương lai. Bởi vì một cuộc chiến hiện đại có thể bắt đầu mà không cần bắn một viên đạn. Chỉ cần tắt tín hiệu tại đúng thời điểm. Giả sử không phải ở Berlin mà là ở Đà Nẵng, bạn có chắc thành phố của mình không nằm trong danh sách biến mất trong 60 phút? Từ trái tim châu Âu bị rung chuyển, chúng ta đến với một hòn đảo tưởng như bình yên, độc lập, tự tại, nhưng hóa ra lại nằm chính giữa tầm ngắm. Đã từng có thời, nước Anh là người hùng bất khả chiến bại của thế giới. Một đế quốc mặt trời không bao giờ lặn. Một quốc gia sống sót qua cả thế chiến, giữ vững được danh dự, văn hóa và nền quân sự đáng gờm. Thế nhưng, hành trình ấy giờ đang đi ngược lại. Ngày nay, nước Anh vẫn sở hữu Trident, hệ thống tên lửa hạt nhân có sức công phá gấp hàng chục lần bom Hiroshima. Họ vẫn có những tàu ngầm chạy êm đến mức cả đại dương cũng không thể phát hiện. Và những căn cứ chỉ huy tại Faslane, Scotland, được xem là lá chắn cuối cùng nếu châu Âu sụp đổ. Nhưng vấn đề nằm chính ở chỗ đó. Toàn bộ năng lực răn đe của Anh chỉ nằm gọn ở một điểm duy nhất, Scotland. Một đòn chính xác đủ để xóa sổ toàn bộ chuỗi chỉ huy hạt nhân. Không cần đánh toàn bộ đảo quốc. Chỉ cần nhắm vào nơi duy nhất mà họ tin là bất khả xâm phạm.
Nghịch lý là nước Anh từng là trung tâm kết nối của châu Âu. Nhưng sau Brexit, họ lại tự rút khỏi hệ thống cứu viện lục địa. Và trong thế giới chiến tranh hiện đại, bạn càng xa trung tâm, bạn càng dễ bị bỏ rơi. Khi NATO bị đánh úp, khi Mỹ còn cách cả đại dương, khi Pháp, Đức đang quay cuồng với khủng hoảng nội bộ, thì London sẽ tối đèn. Câu hỏi đặt ra, liệu còn ai kịp bật sáng trở lại? Chúng ta đã từng nghĩ, chỉ cần có bom nguyên tử, có hạm đội tàu ngầm, có radar cảnh báo sớm là có thể đứng ngoài cuộc chiến. Nhưng bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Trong một mô phỏng chiến lược của Viện USI, chỉ cần một cuộc tấn công mạng phối hợp nhắm vào lưới điện quốc gia và hệ thống định vị hải quân, toàn bộ tàu ngầm hạt nhân của Anh sẽ mất tín hiệu. Không phải vì bị bắn hạ, mà vì không nhận được lệnh. Lúc đó, những con quái vật chìm sâu trong lòng biển sẽ im lặng như xác chết. Một cựu sĩ quan hải quân từng nói, kẻ thù không cần bắn trước. Họ chỉ cần khiến bạn không thể ra lệnh. Và lúc ấy, bạn đã tự thua mà không hề hay biết. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này, tưởng rằng vũ khí hạt nhân là bảo hiểm tuyệt đối. Nhưng quên mất, vũ khí cần được kích hoạt. Và khi chuỗi kích hoạt đó chỉ nằm trong một căn cứ, trên một hòn đảo, bị bao vây bởi những đối thủ biết rõ đường đi nước bước, thì sự an toàn ấy chỉ là ảo giác. Một người dân tại Birmingham từng chia sẻ, tôi từng nghĩ nếu có chiến tranh, nó sẽ không đến được đây. Nhưng rồi tôi thấy tin tức rằng chỉ cần một vụ nổ điện từ phía Bắc, mọi điện thoại, xe hơi và nhà máy của chúng tôi sẽ tắt ngúm trong 7 giây. Từ người hùng của thế giới, anh trở thành một hòn đảo bị cô lập, có thể bị tắt đèn bất kỳ lúc nào. Và điều mà ít ai biết là, một khi London mất kết nối với Faslane, cả nước Anh sẽ chỉ còn lại sự im lặng. Nhưng giả sử điều đó không xảy ra ở châu Âu, mà là ở châu Á, ngay gần Việt Nam. Giả sử không phải là London tối đèn, mà là thành phố Hồ Chí Minh. Không phải trạm radar Anh mất tín hiệu, mà là đài phát sóng tại Đà Nẵng bị làm mù. Bạn sẽ làm gì? Vẫn tin rằng mình đang ở xa vùng nguy hiểm? Hay bắt đầu nhìn lại, những quốc gia tưởng như mạnh nhất cũng có thể im lặng vĩnh viễn chỉ sau một cú chạm. Từ đó, chúng ta bước tới một vùng đất, nơi từng là cái nôi của triết học, toán học và ánh sáng Hy Lạp cổ đại. Nhưng giờ đây, đang run rẩy trước một tương lai mịt mù, chỉ cách biển Địa Trung Hải 1 tiếng đồng hồ bay. NATO là nơi người ta đến để ngắm hoàng hôn Địa Trung Hải, để thưởng thức món pizza nguyên bản, để nghe tiếng chuông nhà thờ rung trong buổi chiều tà. Nhưng ít ai biết rằng, ngay bên dưới vẻ đẹp đó là một mê cung căn cứ quân sự, trung chuyển chiến lược của NATO. Chỉ cần một biến cố tại đây, cả hệ thống phối hợp phòng thủ phía Nam châu Âu sẽ tắt ngấm. Và Ý không chỉ có Napo. Họ còn có Aviano, sân bay then chốt nơi Mỹ đặt hàng chục chiếc F-35, F-16. Họ có Sigonella, con mắt điện tử của Liên minh phương Tây kiểm soát toàn bộ Địa Trung Hải. Về lý thuyết, Ý là một cánh tay nối dài, là xương sống của NATO ở mặt trận Nam. Nhưng có một điều mà rất nhiều người không nhận ra. Ý không có vòm sắt, không có hệ thống đánh chặn tầm cao, không có mạng lưới phòng thủ đa tầng như Israel, càng không có khả năng phân tán lực lượng như Mỹ, Pháp hay thậm chí là Thổ Nhĩ Kỳ. Bạn có thể tưởng tượng không? Một quốc gia có hơn 7.000 km đường bờ biển, nhưng không có lấy một bức tường nào để ngăn sóng dữ. Thế nên, khi Địa Trung Hải bốc cháy, Ý không đứng trong lòng chiến sự, mà nằm ở trung tâm của ngọn lửa. Một sĩ quan hải quân từng thú nhận trong bản báo cáo tuyệt mật, chúng tôi có thể nhìn thấy tàu không người lái chỉ cách cảng Palermo vài hải lý. Nhưng Ada không hề phát cảnh báo. Chúng tôi biết là đang bị quan sát, nhưng không biết ai đang nhìn mình. Và đây là lý do khiến bạn phải thật sự lo lắng. Trong thời chiến, mục tiêu không phải là hủy diệt hoàn toàn, mà là làm tê liệt, làm nghẹt thở cả mạng lưới liên lạc, làm câm lặng những chiếc máy bay còn chưa kịp cất cánh, làm cho người dân không biết chuyện gì vừa xảy ra. Một trận tấn công đồng loạt vào 3 điểm, Napo, Aviano và Sigonella, chỉ cần diễn ra trong 3 phút, cũng đủ khiến toàn bộ lực lượng phản ứng nhanh của NATO rơi vào bóng tối. Không cần bom nguyên tử, chỉ cần sự im lặng đúng lúc. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Tại Rome, tín hiệu ATM mất trong 17 phút do lỗi cắt đường truyền từ vệ tinh viễn thông Ý.
17 phút không là gì với một ngày hòa bình. Nhưng trong 17 phút của chiến tranh, mọi niềm tin có thể tan vỡ. Người ta từng nói rằng, Ý là di sản cổ đại, nên sẽ không bao giờ là mục tiêu. Nhưng đó chính là sai lầm. Di sản quý giá, thì càng dễ bị lợi dụng để đe dọa tâm lý toàn cầu. Khi Rome rung chuyển, khi tiếng còi báo động vang giữa những quảng trường cổ kính, khi tượng các vị thần La Mã bị phủ bụi bởi cho từ các vụ nổ tĩnh điện ngoài khơi, người ta mới nhận ra, không có quốc gia nào được miễn nhiễm trong thế chiến hiện đại. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Bởi vì khi cả Địa Trung Hải rung lắc, khi các căn cứ tắt sóng, tín hiệu đầu tiên lại phát đi từ phía đông. Một nơi tưởng đã ngủ yên sau hàng chục năm cấm vận. Một quốc gia không ồn ào, nhưng luôn sẵn sàng hành động khi thế giới đang say ngủ. Bạn có biết, chỉ một hòn đảo nhỏ hơn 1/4 diện tích Việt Nam lại đang nắm giữ hơn 60% năng lực sản xuất chip bán dẫn toàn cầu. Không phải Mỹ, không phải Trung Quốc, không phải Nhật Bản, mà là Đài Loan. Nghe có vẻ vô lý, nhưng là sự thật. TSMC, công ty sản xuất chip lớn nhất thế giới, có trụ sở đặt tại Tân Trúc, phía bắc hòn đảo. Nơi ấy, mỗi ngày có hàng chục nghìn tấm wafer silicon được tinh chế, mỗi giây có hàng triệu phép toán được kiểm tra, và mỗi phút có hàng tỷ transistor được định hình. Nhưng có một điều mà bản đồ không vẽ ra. Đài Loan không có lối thoát, không có đường bộ tiếp viện, không có biên giới thân thiện, và không có thời gian để chờ bất kỳ nghị quyết nào từ Liên Hợp Quốc. Bạn thử tưởng tượng, một buổi sáng tháng 8, 6 giờ 12 phút, radar cảnh báo khẩn cấp. Cúp điện ở khu công nghiệp Tân Trúc. Tên lửa phòng không kịp khai hỏa. Mạng lưới liên lạc quân sự bị gây nhiễu. Kết nối vệ tinh toàn cầu bị chặn đứng bởi một đợt mưa vũ trụ nhân tạo. Và thế là trí nhớ của thế giới số biến mất. Vì một điều mà ít ai nhận ra là nếu Đài Loan mất trong vòng 24 giờ thì không chỉ là mất một hòn đảo, mà là mất quyền truy cập vào mọi thứ bạn đang sử dụng. Khi chip tắt, xe điện không khởi động. Cảm biến y tế không đọc được tín hiệu. Bệnh viện chuyển sang chế độ thủ công, sai số tăng gấp 3 lần. Cả ngân hàng, trắng màn hình. Và điều gây sốc hơn là, ngay cả hệ thống phòng thủ của các quốc gia đồng minh cũng lệ thuộc vào những con chip siêu nhỏ được sản xuất tại đây. Một viên tướng Mỹ từng nói trong phiên điều trần kín rằng, nếu Đài Loan sụp đổ, thì mọi chiến lược phòng ngự kỹ thuật số của chúng ta phải viết lại từ đầu. Nhưng có một điều anh ta chưa nói với ai, là việc chỉ một cú chạm từ đối thủ cũng đủ để tạo hiệu ứng domino khắp Thái Bình Dương. Đài Loan là mảnh ghép trung tâm, nhưng không đứng một mình. Nếu nó đổ, thì mảnh ghép tiếp theo sẽ là Hàn Quốc. Một đất nước vốn đã nằm trong tầm ngắm. Và giờ đây, chỉ còn cách ngòi nổ một nhịp thở. Nhưng đôi khi, đòn chí mạng lại không đến từ tên lửa hay mã độc, mà từ một trận động đất. Và điều đó không nằm trong tay bất kỳ ai. Seoul, thủ đô phồn thịnh bậc nhất châu Á, nơi sáng tạo ra những con chip 5 nanomet siêu nhỏ, những tòa nhà chọc trời kết nối bằng 5G, và những bản nhạc K-pop làm rung chuyển văn hóa toàn cầu. Và nó chỉ cách biên giới Triều Tiên 56 km. Tức là chưa đến 60 giây nếu pháo binh bên kia nổ súng. Không có vùng đệm. Không có cảnh báo sớm. Không có thời gian để suy nghĩ. Chỉ có ánh sáng rực đỏ của những quả đạn pháo xuyên qua tầng không khí đặc sệt khói bụi. Bạn thử tưởng tượng, một buổi sáng tháng 10, khi mặt trời vừa lên, radar báo động vang lên liên tục, tàu điện ngầm dừng hoạt động, loa phát thanh yêu cầu sơ tán xuống hầm. Và rồi, những cú nổ đầu tiên đến trước cả khi bản tin kịp đọc hết dòng cảnh báo. Không phải vì Hàn Quốc yếu. Ngược lại, đây là một trong những quốc gia công nghệ hóa nhanh nhất thế giới. Samsung có thể xây một nhà máy chỉ trong 90 ngày. Busan là cảng container lớn thứ 6 toàn cầu. Quân đội được trang bị những hệ thống hiện đại ngang Mỹ. Nhưng vấn đề lại là vị trí. Trong chiến tranh hiện đại, địa lý không chỉ là lợi thế, mà còn có thể là bản án tử. Một dải đất dài, bị ép sát bờ biển, không có chiều sâu chiến lược, không thể phân tán dân cư. Ngay cả khi bạn có công nghệ, bạn vẫn không thể di chuyển một thành phố. Cao trào của mọi tính toán nằm ở đây. Chỉ cần một phút pháo kích,
là đủ để 14 triệu người bị kẹt trong mê cung đô thị. Không có nơi núp, không có tuyến rút lui, và không có đường lùi. Một sĩ quan Hàn Quốc từng chia sẻ trong một hội nghị kín rằng, nếu chiến tranh nổ ra, chúng tôi không có thời gian phản ứng. Mọi kế hoạch đều tính theo phút, không phải giờ. Và điều khiến người nghe lặng đi là ông nói điều đó với đôi mắt khô, không chớp. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Khi Nhật Bản, đất nước từng sống sót sau 2 vụ nổ nguyên tử, lại đang đối mặt với một nguy cơ không đến từ bầu trời, mà đến từ lòng đất. Mọi người đều biết Nhật Bản là quốc gia đã đứng dậy từ đống tro tàn của 2 quả bom nguyên tử. Nhưng ít ai thật sự hiểu họ đang đứng trên mép vực. Từ Okinawa, Kadena đến Yokosuka, hàng loạt căn cứ quân sự trải dài theo hình vòng cung, không chỉ là nơi đóng quân của lính Mỹ, mà là lá chắn sống cho toàn bộ khu vực Đông Á. Nhật Bản không phải là chiến binh tuyến đầu, mà là nút chặn cuối cùng. Chặn giữa Nga ở phía Bắc, Triều Tiên ngay cạnh sườn, và Trung Quốc chỉ cách 700 km. Khi bạn nhìn lên bản đồ, bạn sẽ thấy điều này. Từ Tokyo đến Osaka, từ Kobe đến Nagasaki, mọi đô thị lớn đều nằm ven biển. Không có chiều sâu chiến lược, không có vùng núp, và cũng không có thời gian để cầu nguyện. Nếu một trận tấn công bất ngờ ập xuống, dù chỉ kéo dài 15 phút, Nhật có thể mất sạch các trạm tiếp nhiên liệu, cáp ngầm Internet và hệ thống chỉ huy. Chỉ một đòn đánh vào eo biển Miyako, nơi duy nhất kết nối Nhật Bản với Biển Đông, cũng đủ khiến đất nước này chết đứng. Nhật nhập khẩu 90% năng lượng. Không có dầu, không có khí, không có điện. Bạn không cần đến bom nguyên tử, chỉ cần cắt nguồn năng lượng. Và đất nước từng sản xuất robot siêu thông minh sẽ phải quay lại thời kỳ nến và đèn dầu. Nhưng đó mới chỉ là phần ngọn núi đầu tiên. Ở phần chân núi, điều mà ít người để ý chính là sự phụ thuộc của thế giới vào Nhật. Không chỉ xe hơi, máy ảnh hay TV, mà là chính xác đến từng mm. Nhật Bản sản xuất hơn 60% máy móc dùng để tạo ra chất bán dẫn trên toàn cầu. Tức là, nếu Nhật ngưng hoạt động, thế giới số cũng tê liệt. Tất cả, từ điện thoại, máy tính, vệ tinh cho đến hệ thống định vị quân sự, đều rối loạn. Bạn có nhớ chuyện gì xảy ra khi nhà máy Fukushima ngừng hoạt động không? Một phần hệ thống điện Tokyo mất điện trong 6 tuần. Chuỗi cung ứng toàn cầu chao đảo. Và điều đó chỉ đến từ một tai nạn tự nhiên. Vậy điều gì sẽ xảy ra nếu lần này không phải là thiên tai, mà là chiến tranh? Khi nút chặn cuối cùng này sụp đổ, không chỉ là trật tự khu vực tan vỡ, không chỉ là an ninh châu Á rạn nứt, mà là một phần tương lai nhân loại vỡ tan. Và bạn sẽ không ngờ ai là người đang âm thầm đẩy ngọn núi đó sụp xuống từng phân một. Có một điều người ta thường quên, rằng trong chiến tranh hiện đại, người đầu tiên ngã xuống không phải là binh lính, mà là những đứa trẻ còn đang ngủ say trong căn hộ ven biển chưa kịp sơ tán. Là người mẹ đang truyền dịch bên cạnh con trong bệnh viện. Là bệnh nhân đang được phẫu thuật thì mất điện. Là người cha vừa bước ra khỏi ca làm đêm chỉ để nhìn thấy bầu trời bốc cháy. Không còi báo động, không đồng hồ đếm ngược, chỉ có một ánh chớp. Và mọi thứ đổi màu. Khi bạn đang lướt điện thoại, khi bạn đang ngồi bên mâm cơm gia đình, khi bạn vẫn còn tin thế giới này đã yên ổn. Nhưng không, chúng ta không sống trong thời kỳ hòa bình. Chúng ta chỉ đang nghỉ giữa 2 cuộc chiến. Và lần tới, sẽ không ai kịp nhận ra nó đã bắt đầu. Từ khi nào? Thứ đầu tiên bị tiêu diệt không phải là một thành phố, mà là sự chủ quan. Thứ hai là lòng nhân đạo. Và câu hỏi đặt ra không phải là liệu chiến tranh có xảy ra không, mà là khi nó xảy ra, chúng ta đã chuẩn bị được điều gì cho nhau. Nếu bạn thấy video này cần thiết cho ai đó, hãy chia sẻ. Vì cảnh báo này không nên bị chôn vùi trong yên lặng. Nếu bạn từng thấy mình bất lực trước dòng tin chiến sự, nếu bạn từng nhìn con cháu mình và tự hỏi liệu tụi nó có kịp lớn trong một thế giới yên bình không, hãy comment, tôi cũng vậy. Và nếu bạn thấy video này mang lại điều gì đó cho mình, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Bí mật Nhân quả và chia sẻ
để chúng ta không chỉ là người xem, mà là người giữ lửa tỉnh thức. Bạn nghĩ quốc gia nào sẽ là điểm châm ngòi? Bạn sẽ hành động hay bỏ qua như 90% người khác? Vì nếu bạn nghĩ chiến tranh chỉ nằm trên giấy, có lẽ bạn chưa từng nghe đến giấc mơ lặp lại của một cô bé ở Thái Lan về ngày 5 tháng 7. Ngày chưa từng tồn tại trong lịch sử, nhưng lại đang khiến cả Thái Bình Dương rung chuyển từng giờ.